Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng muốn hoa hồng môn có được nhiều hoa, thì hãy chăm sóc cho cây luôn được xanh tốt. Hôm nay tôi giới thiệu một phương pháp trồng mới. Nó sẽ giúp cho cây luôn có lá xanh, luôn khỏe mạnh. Với loại phân bón hữu cơ mới này, các bạn sẽ chăm sóc cho cây được xanh hơn. Nó hồi sinh được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Những cành hoa mới phát triển thêm. Cây luôn xanh tốt. Hoa giữ trên cành được lâu hơn và giúp cho hoa nở quanh năm. Các bạn hãy sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên và giúp cho những cây trồng phát triển và được kháng khuẩn khử trùng. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng gạo. Nó có chứa rất nhiều vitamin nhóm B và rất nhiều khoáng chất, giúp cho những cây hoa của chúng ta phát triển. Hãy dùng 2 thìa. Cho vào 500 ml nước ở nhiệt độ phòng. Khi một cây hoa hồng môn của các bạn mua về hoặc đã trồng lâu, nếu những bông hoa này không phát triển và nó không được tươi, những bông hoa bị héo, những chiếc lá bị vàng, có thể do những cây hồng môn đã bị nấm. Hãy loại bỏ những chiếc lá này ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh ảnh hưởng đến những cây khác. Sau đó cần phải bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ để gỡ bỏ những chiếc lá bị úa, bị héo như thế này. Vì những chiếc lá này nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Khi chúng ta rửa thật sạch thì các bạn mới phát hiện được những rễ bị hư và những rễ bị thối. Và chúng ta cần phải làm cho nhẹ tay để tránh làm dập những chiếc lá này. Sau đó các bạn cần kiểm tra kỹ lại một lần nữa. Vì khi đã được rửa sạch thì những chiếc rễ bị thối hoặc đã bị hư, ở đây chúng ta nên kiểm tra và cắt bỏ. Vì khi các bạn trồng trong nước thì nó sẽ bị thối trở lại và làm ảnh hưởng đến những cây như thế này, nên các bạn cần phải cắt bỏ. Và hãy kiểm tra thật kỹ.
Những phần bị thối này các bạn cần phải làm cho sạch, nếu không nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến quá trình trồng lại. Sau đó nếu những chiếc lá này nó bị quá bẩn, các bạn có thể dùng khăn sạch và chúng ta lau sơ lại. Và cách làm này cũng sẽ hỗ trợ rất tốt để các bạn trồng những cây hồng môn trong nước, hoặc khi chúng ta thay chậu thì nó sẽ hạn chế được nấm và vi khuẩn. Hoa hồng môn rất dễ trồng, nếu các bạn biết cách chăm sóc và trồng đúng thì cây sẽ rất có hoa. Và những bông hoa như thế này nó không còn đẹp nữa nên các bạn hãy cắt bỏ. Sau khi nước quế đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn dùng những miếng bông mềm như thế này. Chúng ta sẽ làm sạch những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hồng môn được kháng khuẩn khử trùng. Và khi các bạn trồng lại thì những cây hoa hồng môn như thế này nó sẽ không bị nấm. Và khi nó đã được sạch rồi thì những lần sau các bạn chỉ dùng để phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Nó sẽ giúp loại bỏ bụi bẩn, làm sạch những chiếc lá này rất hiệu quả. Và giúp cho những cây hoa hồng môn của chúng ta khi trồng lại thì nó sẽ không bị nấm, không bị vi khuẩn. Điều này cũng sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa hồng môn có được nhiều hoa và phát triển được tốt hơn. Phần nước còn lại này các bạn có thể chăm sóc cho những cây hoa lan. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được trồng trong nước, hoặc các bạn trồng bình thường thì những chiếc lá sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Cây luôn xanh tốt và phát triển được rất nhanh. Là một trong những cách rất đơn giản để các bạn chăm sóc được những cây hoa phong lan
hoặc những cây hoa hồng môn mà nó sẽ không bị nấm. Điều này cũng sẽ thúc đẩy, giúp cho những chiếc rễ phát triển nhanh hơn. Các bạn có thể xem thêm những cách như thế này và mình đã có chia sẻ trên kênh. Nó cũng đã tạo điều kiện giúp cho những chiếc rễ phát triển rất tốt. Một phương pháp rất tuyệt vời. Hoặc các bạn cũng có thể dùng nước quế để chúng ta phun khử khuẩn cho những cây trồng. Các bạn có thể phun cho những cây hoa hồng môn mà chúng ta đã trồng trong chậu và hãy phun trực tiếp lên những chiếc lá. Nó giúp cho những cây hoa hồng môn sẽ không bị nấm, không bị côn trùng và nên áp dụng mỗi tháng một lần. Cách làm này rất hiệu quả và chúng ta sẽ giúp cho những cây hoa hồng môn có được nhiều hoa hơn. Hãy nhớ phun dưới mặt lá này, vì dưới mặt lá luôn có rất nhiều nấm. Khi các bạn làm cách này thì những cây hoa hồng môn sẽ được xanh tốt và được khỏe mạnh hơn. Hoặc chúng ta cũng có thể dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Đối với hoa lan, các bạn nên áp dụng 14 ngày một lần. Những cây yếu và chậm phát triển, nó sẽ luôn có được những chiếc rễ tốt, được hồi sinh. Nếu chúng ta thực hiện cách làm này, hãy nên thực hiện vào buổi sáng. Đến thời điểm này thì gạo đã có chứa rất nhiều dưỡng chất. Hãy cho nước gạo vào chung với nước quế. Nó sẽ tạo ra một nguồn dưỡng chất rất tốt cho hoa lan phát triển và những cây hồng môn được dồi dào hoa nhiều hơn. Sau đó hãy đặt rễ của hoa hồng môn vào đây. Và hãy cho nước này vào. Hãy để trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho những chiếc rễ này được kháng khuẩn, khử trùng, được bổ sung nhiều dưỡng chất, giúp cây hồi sinh rất nhanh. Và phần nước còn lại này, các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa hồng môn mỗi tháng một lần. Nó giúp cho cây được phát triển rất nhanh, luôn được khỏe mạnh hơn. Bằng cách này, nó sẽ luôn xanh tốt và có rất nhiều hoa. Các bạn cũng có thể dùng nó để chúng ta chăm sóc cho những cây hoa lan mỗi tháng một lần. Nó giúp cho cây luôn được khỏe mạnh, xanh tốt và có nhiều rễ tốt hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này, những chiếc rễ đã được hấp thụ rất nhiều dưỡng chất từ nước dinh dưỡng này. Nó giúp cho những cây hồng môn được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Các bạn hãy sử dụng một ít bột quế. Và nếu có những phần bị đen, các bạn hãy bôi một ít vào đây.
Và nếu những chiếc rễ này nó có những chiếc rễ bị thối, chúng ta cũng bôi một ít vào đây. Nó giúp cho những chiếc rễ được kháng khuẩn khử trùng rất tốt. Nếu có những phần cắt của lá bị đen, các bạn cũng bôi vào. Sau đó hãy để ở nơi khô ráo thoáng mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày thì cách làm này sẽ giúp cho những chiếc rễ không bị thối. Và khi các bạn trồng lại trong môi trường trong nước, cây sẽ được kháng khuẩn khử trùng, phát triển được nhanh hơn. Các bạn hãy sử dụng mút cắm hoa. Nó sẽ giúp cho cây của chúng ta được cố định và được giữ ẩm rất tốt. Sau đó các bạn sẽ đặt vào chính giữa như thế này. Các bạn sẽ đặt vào chậu. Và chúng ta hãy làm cho nhẹ tay để tránh dập những chiếc rễ này. Và cách làm này nó sẽ giúp cho những cây hồng môn được phát triển rất tốt và rất khỏe. Các bạn sử dụng những viên sỏi nhỏ và hãy cho vào đây. Sau đó các bạn hãy dùng nước lọc và hãy cho vào. Và chúng ta cần phải đặt những chậu hoa hồng môn như thế này ở nơi có ánh sáng, tránh nắng chiếu trực tiếp. Ánh sáng vừa phải, và đó là ánh sáng khuếch tán. Nó giúp cho lá được xanh, cây được khỏe mạnh hơn. Khi các bạn trồng như thế này thì nước sẽ được mút cắm hoa hút lên, giúp cho phần rễ ở trên đây vẫn được giữ ẩm. Nước chỉ tiếp xúc với một phần rễ ở đây. Chỉ cần kiểm tra để bổ sung thêm nước. Với cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa hồng môn chúng ta trồng thủy canh phát triển được rất nhanh và rất dễ.
Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Cây hoa hồng môn đã được phát triển. Hoa đã nở rất đẹp. Với cách làm đơn giản này, các bạn sẽ giúp cho những cây hoa hồng môn của chúng ta luôn có được rất nhiều hoa. Cây luôn xanh tốt, phát triển được khỏe mạnh hơn. Một trong những cách rất dễ để các bạn có thể giúp cho những cây hoa hồng môn được phát triển nhanh hơn bằng cách trồng trong nước như thế này. Với những cách làm như thế này, chúng ta sẽ có được những cây hoa hồng môn có lá xanh và luôn khỏe hơn. Nó phát triển rất tốt. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề và luôn chia sẻ nhiều cách để các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào đơn giản và dễ. Với những cách làm này, chúng ta sẽ có được những cây hoa hồng môn phát triển nhanh hơn. Hy vọng sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có thể tận dụng những cây hoa hồng môn không có hoa và chăm sóc tốt để giúp cho nó được ra hoa nhiều hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công